Chào cả nhà mình ngày mới. Ngày mới thì em chúc cả nhà mình lúc nào cũng thật nhiều sức khỏe nè, hạnh phúc và bình an nhé cả nhà. Đây là cái dâu tằm 50 kg đó. Em đã rửa nước lạnh đó, khoảng 2 nước. Rồi bắt đầu em sẽ ngâm nước muối 1 tiếng. Tại vì trong cái quả này nè, nó hay có những cái con rầy ở trên cái đầu cuống á, cho nên thì em phải ngâm muối 1 tiếng. Rồi mình phải vớt ra rửa sạch, rồi đỡ ráo. Nếu mà mình muốn nhanh thì mình phơi nắng phải là thật ráo, rồi mới ướp với đường. Cứ 3 kg như vậy thì em làm 800 g đường, mà mình làm đường phèn đó, nó sẽ ngọt thanh. Cái này thì đỡ vờ vơ biếu Tết, với còn lại thì đỡ uống qua cái mùa hè. Cái này nó cũng rất là tốt. Em quay sơ qua cho cả nhà mình xem thư giãn cho vui nhé cả nhà. Tại vì em làm xong thì em chưa có ướp đường, em phải đỡ ráo này nọ, nó rất là tốn thời gian. Em quay sơ qua và em cũng đi vờ vơ. Phía nội em hôm nay có dỗ đó, cho nên thì sẵn vờ luôn. Và cũng quay cái quán cà phê gần nhà nội em á, nhưng mà quán cà phê họ mở nhạc dữ quá, cho nên thì em sẽ tắt nhạc, em chỉ làm nhạc vào. Mời cả nhà mình xem thư giãn cho vui nhé cả nhà. Và em cũng chúc cả nhà luôn luôn bình an.